Để một ý tưởng đột phá mà có thể trở thành hiện thực được thì luôn luôn đòi hỏi thiên thời địa lợi nhân hòa. Đi ra nước ngoài chiêu mộ nhân tài, chúng ta sẽ tiếp cận được với một cái nguồn nhân lực dồi dào cả về kỹ năng, kinh nghiệm và trải nghiệm, góp phần xây dựng hệ sinh thái nhân tài của cả Việt Nam. Nhân tài là một trong 3 trụ cột chiến lược của Techcombank. Bên cạnh dữ liệu và số hóa, Techcombank coi nhân tài là tài sản của tổ chức, là trung tâm của mọi việc thực thi thành công chiến lược của Techcombank. Và để có cái thặng dư nhân tài cả về số lượng và chất lượng thì chắc chắn rằng những cái nỗ lực như là Overseas Talent Roadshow chắc chắn sẽ tiếp tục được triển khai. Overseas Talent Roadshow sẽ góp phần đưa thương hiệu tuyển dụng của Techcombank ra ngoài biên giới. Xin chào đón quý vị khán giả đang cùng đến với The Pioneer Podcast, một chương trình hoàn toàn mới của Techcombank, nơi chúng tôi đưa ra những góc nhìn chuyên sâu, những kinh nghiệm giá trị và những đúc kết thực tiễn trong lĩnh vực tài chính ngân hàng từ các khách mời là các lãnh đạo, chuyên gia và đối tác kinh doanh của Techcombank. Chương trình được phát sóng trên các nền tảng của Techcombank bao gồm YouTube và Spotify. Quý vị khán giả thân mến, trong thời đại toàn cầu, việc thu hút và tuyển dụng nhân tài quốc tế đã trở nên phổ biến ở rất nhiều các doanh nghiệp. Tuy nhiên, việc đi ra nước ngoài để chiêu mộ, để tuyển dụng nhân tài Việt Nam ở các quốc gia đó quay trở về Việt Nam để làm việc thì có lẽ rất ít và rất hiếm phải không ạ? Tuy nhiên, điều này đã xảy ra ở tại Techcombank. Vì vậy, trong tập podcast ngày hôm nay, Mai Trang muốn mời quý vị hãy cùng trò chuyện với hai khách mời của Mai Trang. Xin được giới thiệu chị Nguyễn Lê Thảo Nguyên, Giám đốc cao cấp tư vấn hỗ trợ hoạt động nhân sự của Techcombank, và chị Trương Thị Thúy Oanh, Giám đốc tuyển dụng của Techcombank, để cùng chia sẻ về những câu chuyện chưa kể trong hành trình mang nhân tài Việt trở về. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Lời đầu tiên thì xin được chào chị Nguyên và chị Oanh và cảm ơn hai chị đã dành thời gian với podcast ngày hôm nay. Có lẽ là để bắt đầu thì Mai Trang sẽ có một vài câu hỏi nhanh, đáp nhanh. Và vì hỏi nhanh đáp nhanh cho nên là Mai Trang sẽ đặt câu hỏi ngắn thôi. Và các chị cũng sẽ trả lời rất ngắn liên quan đến câu chuyện ngày hôm nay, được chưa ạ? Câu hỏi đầu tiên của Mai Trang dành cho chị Nguyên như sau. 3 con số ấn tượng khi nhắc đến chiến dịch thu hút nhân tài quốc tế Overseas Talent Roadshow là gì ạ? 4 quốc gia, 6 roadshow và hơn 5.000 ứng viên được tiếp cận. Wow! Thế còn chị Oanh, một câu hỏi cho chị ạ. Overseas Talent Roadshow đã đặt chân tới những quốc gia nào? Singapore, Vương quốc Anh, Mỹ và Úc. Đã 4 quốc gia rồi ạ. Câu hỏi tiếp theo dành cho chị Nguyên. Điều gì khiến chị tự hào nhất khi nhắc tới Overseas Talent Roadshow? Từ khâu ý tưởng cho tới thực thi, toàn bộ đều được thực hiện bởi đội ngũ Techcombank. Chắc chắn là Mai Trang sẽ phải hỏi sâu thêm một lát nữa. Và một câu cuối cùng dành cho chị Oanh như sau. Năm 2024 thì đất nước nào sẽ là nơi mà chiến dịch tuyển dụng nhân tài Việt của Techcombank chọn để dừng chân? Singapore và Vương quốc Anh. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sâu hơn về những câu trả lời của hai chị qua phần đầu tiên của chúng ta. Xin được chúc mừng chị Nguyên, chị Oanh cũng như là toàn thể các anh chị tại Techcombank với một cái chiến dịch đã gây được tiếng vang lớn, không chỉ ở trong nội bộ ngành ngân hàng mà còn với các công ty, với các doanh nghiệp Việt Nam nói chung. Và Mai Trang tin chắc rằng đây cũng là những cái thành tựu mà khiến cho chúng ta nhớ về với rất nhiều niềm tự hào. Cũng vừa mới đây thôi thì Mai Trang biết là chiến dịch của chúng ta đã dừng chân tại Singapore, và có lẽ là đầu tiên thì Mai Trang sẽ muốn tò mò về chiến dịch này một chút. Chị Nguyên, chị có thể chia sẻ cho Mai Trang và khán giả được biết là cơ duyên nào đã giúp chị cũng như là đội ngũ của Techcombank đưa ra những cái quyết định và đến với chiến dịch này được không ạ? Vâng, dĩ nhiên rồi. Thật ra để một ý tưởng đột phá mà có thể trở thành hiện thực được thì luôn luôn đòi hỏi thiên thời địa lợi nhân hòa. Thì chiến dịch Overseas Talent Roadshow của chúng tôi cũng như vậy thôi. Tại thời điểm 2-3 năm trước thì cái ý tưởng về roadshow này được hình thành khi mà có sự kết hợp giữa mong muốn của tổ chức cũng như những khát khao được đóng góp của một hoặc nhiều cá nhân hoặc tập thể muốn đem lại giá trị cho Techcombank. Thì vào thời điểm 2-3 năm trước thì Techcombank đã gọi là đưa ra những hoài bão lớn lao cho chiến lược 5 năm của mình. Và đứng trước những hoài bão lớn lao đó cũng là những thách thức hết sức là to lớn. Và một trong những thách thức to lớn nhất mà chúng tôi gặp phải chính là sự thiếu hụt về nhân tài. Khi mà tôi nói về thiếu hụt ở đây, đó là sự thiếu hụt cả về lượng lẫn về chất. Thì cái thách thức đầu tiên mà Techcombank gặp phải chính là chúng tôi thiếu những cái kỹ năng, những cái chuyên môn mà hiếm, khó kiếm trên thị trường, và đâu đó là rất là đặc thù nữa. Đặc biệt cho quá trình chuyển đổi của chúng tôi, những kỹ năng liên quan tới quá trình số hóa, liên quan tới dữ liệu, liên quan tới mô hình làm việc Agile, vân vân. Cái thách thức thứ hai là tại vì thời điểm đó thì chúng tôi cũng rất thiếu số lượng và chất lượng của các lãnh đạo tầm trung, lãnh đạo tầm cao, người mà có thể dẫn dắt Techcombank qua quá trình chuyển đổi đó bằng cả kỹ năng chuyên môn lẫn kỹ năng lãnh đạo của mình. Và thách thức thứ ba
nữa là như các bạn đã biết thì ở Techcombank có một lực lượng lớn các chuyên gia nước ngoài, chúng tôi gọi là expat và những tập đoàn tư vấn lớn làm việc tại Techcombank. Thì đâu đó cái khoảng gap về năng lực cũng như khoảng gap về trao đổi tương tác, cách làm việc nó cũng có giữa cái đội ngũ chuyên gia nước ngoài đó và đội ngũ chuyên gia lãnh đạo người Việt. Và cũng đâu đó sẽ là cái khoảng cách về văn hóa khác biệt nữa. Và để làm cho những cái thách thức đó nó còn khó hơn nữa là bởi vì Techcombank luôn luôn ở trong vai trò đi đầu, người pioneer. Thế nên là đâu đó chúng tôi cũng đặt mình vào vị trí là chúng tôi cũng không thể gọi là lấy nhân tài của các đối thủ trong cùng ngành được. Và bởi vì thế thì ban lãnh đạo đặt ra những cái bài toán rất là khó cho chúng tôi để tìm giải pháp, vừa là giải pháp trung hạn, vừa là giải pháp dài hạn. Làm sao kết hợp được giữa gọi là mua từ bên ngoài và xây từ bên trong. Và đối với tôi với chị Oanh tại thời điểm đó thì nằm trong đội ngũ thu hút và tuyển chọn nhân tài cho Techcombank thì cũng rất là áp lực bởi cái yêu cầu này của tổ chức. Về khía cạnh cá nhân thì tại thời điểm đó tôi cũng gia nhập Techcombank được khoảng 2 năm. Và bản thân tôi cũng là một người trở về gia nhập Techcombank sau rất là nhiều năm sống và làm việc ở nước ngoài. Dĩ nhiên áp lực từ tổ chức là một phần rồi, nhưng mà đâu đó trong tôi cũng luôn suy nghĩ và cũng nhìn từ câu chuyện cá nhân của mình thôi. Tôi thấy là mình về đây cũng có những đóng góp nhất định cho tổ chức và cũng đạt được những thành công rất là đáng được ghi nhận. Vậy thì câu hỏi là liệu rằng có nhiều người khác như tôi không, cũng đâu đó ở một đất nước nào đó cũng mong muốn được quay về để đóng góp cho một tổ chức Việt, để đóng góp cho đất nước Việt. Và liệu rằng nếu mà có những người như vậy thì làm sao chúng tôi có thể đưa cơ hội đến cho họ dễ dàng hơn và làm sao khiến cho cái hành trình trở về của họ được thuận lợi và suôn sẻ nhất. Và vì thế một ngày đẹp trời thì ý tưởng về Overseas Talent Roadshow ra đời thôi. Và với chiến dịch này thì chúng tôi sẽ tự chủ động đi đến nhiều quốc gia mà chúng tôi nghĩ là có nhiều nhân tài Việt để chiêu mộ họ trở về. Thì đây là một ý tưởng rất là táo bạo và như Mai Trang nói là cũng chưa có một doanh nghiệp nào ở Việt Nam dám làm điều đó. Và chúng tôi nghĩ rằng việc chúng tôi ra nước ngoài chiêu mộ các nhân tài Việt như vậy cũng sẽ giải quyết được một vài bài toán, tuy không phải là tất cả về nhu cầu về nhân tài của chúng tôi. Những cái nhân tài người Việt này bởi vì họ đã làm việc ở những tổ chức đã phát triển, ở những nước đã phát triển rồi, họ đã được nhìn, được trải nghiệm những thứ mà có thể là thị trường mới nổi như là Việt Nam chưa được đi qua và có thể đi sau 10 đến 15 năm. Và họ cũng đem lại những cái góc nhìn rất là đa dạng để giúp cho tổ chức có cái góc nhìn đổi mới sáng tạo hơn cũng như là thúc đẩy sự phát triển. Và bởi vì họ là người Việt và tuy có kinh nghiệm làm việc nước ngoài nhưng mà bởi vì tinh thần Việt là người Việt nên chắc chắn cái việc mà hòa nhập vào với văn hóa Việt Nam và cũng như là cái tầng lớp giao thoa để đóng cái khoảng gap mà lúc nãy tôi vừa nói là khoảng gap giữa đội ngũ chuyên gia nước ngoài và khoảng gap giữa đội ngũ chuyên gia người Việt. Cái việc đóng góp nó trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. Cái việc mà làm Overseas Talent Roadshow như thế này sẽ góp phần đưa thương hiệu tuyển dụng của Techcombank ra ngoài biên giới và một lần nữa khẳng định cho tất cả những cái ứng viên tiềm năng ngoài kia về việc gọi là hãy gia nhập Techcombank và hãy khám phá những cái cơ hội để phát triển bản thân ở đây. Một minh chứng rất là rõ ràng là sau khi chúng tôi làm chỉ tới roadshow thứ 2 thôi là chúng tôi đã bắt đầu nhận được những cái phản hồi rất là tích cực của thị trường. Và thậm chí là khi ở những cái đất nước mà chúng tôi không làm roadshow vẫn có những cái ứng viên tiềm năng gọi là viết thơ cho chúng tôi và muốn tìm hiểu cơ hội. Đó thì tôi nghĩ đó là một cái thành công rất lớn về mặt gọi là employer branding. Nghe chị Nguyên kể thì thật sự là Mai Trang cũng cảm thấy đi từ bất ngờ này đến bất ngờ kia. Từ cái câu chuyện là mình giải quyết một cái thách thức nội tại mà chưa tìm ra, tức là mình giải quyết được khâu về ý tưởng, ra được một cái câu chuyện là Overseas Talent Roadshow, và lại còn đưa ra được một cái cách giải giống như một điểm rơi rất đẹp dành cho những nhân tài Việt ở nước ngoài và có thể đáp ứng được những cái nhu cầu đang thiếu hụt của các doanh nghiệp trong nước, đặc biệt là của Techcombank. Nhưng mà từ ý tưởng đến triển khai lại là một hành trình tiếp theo khác nữa. Thì nhân đây phải hỏi chị Oanh là vậy thực thi cái hành trình này như thế nào? Overseas Talent Roadshow đã được triển khai ra sao ạ? Cảm ơn câu hỏi của Mai Trang. Phần triển khai thực thi thì đúng là bởi vì cái ý tưởng khi mà được ban lãnh đạo phê duyệt thì đã rất là truyền cảm hứng cho bộ phận tuyển dụng của ngân hàng Techcombank rồi. Và sau đấy thì tất cả team cũng đều đồng lòng, đồng thuận và quyết tâm là sẽ làm được chiến dịch này. Thì tôi nghĩ là để khởi đầu của bất cứ một dự án nào, bất cứ một chiến dịch nào thì chỉ có 3 từ thôi: lên kế hoạch,
lên kế hoạch. Thì khi mà chúng tôi bắt đầu lên kế hoạch thì chúng tôi bắt đầu nghĩ về việc là chúng ta sẽ phải làm gì. Thì tại thời điểm đó chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi sẽ cần phải tập trung vào 3 yếu tố, ba trụ cột chính của chiến dịch của chúng tôi. Thứ nhất là về talent mapping. Chúng tôi phải làm thế nào để tìm kiếm được những cái nhân tài phù hợp với định hướng của tổ chức tại thời điểm đó. Ví dụ như chị Thảo Nguyên có nói là về số hóa, về dữ liệu, về công nghệ, rồi những người mà có thể có những cái trải nghiệm từ những tổ chức lớn hơn, từ những cái đất nước đã phát triển rồi. Đấy là cái trụ cột đầu tiên. Trụ cột thứ hai mà chúng tôi nói và chị Nguyên cũng đã chia sẻ là gì ạ? Là employer branding, là làm thế nào để đưa thương hiệu của Techcombank, đưa hình ảnh của Techcombank ra nước ngoài và mọi người đều biết được rằng là ở Việt Nam có một tổ chức như vậy đang chiêu mộ những nhân tài như vậy, mời quay về đất nước Việt Nam và quay về tổ chức. Và cái phần thứ ba là chúng tôi cũng muốn tập trung nữa là phát triển những cái đối tác. Đối tác của chúng tôi sẽ là đối tác trung hạn, dài hạn, là đối tác sẽ đi cùng với Techcombank như những gì mà định hướng kinh doanh của Techcombank đưa theo. Chúng tôi luôn luôn tìm kiếm những cái điều bền vững. Vì vậy là chúng tôi đã vẽ ra là có 3 trụ cột như vậy. Sau khi đã lên được kế hoạch rồi thì chúng tôi bắt đầu là tìm kiếm người có năng lực để có thể triển khai và thực thi được kế hoạch này của chúng tôi. Thì bạn cũng thấy là mình sẽ có 3 cấu phần, đúng không? 3 trụ cột chính thì sẽ cần phải có những người lead của các cấu phần này. Thì bản thân trong bộ phận tuyển dụng chúng tôi cũng tìm kiếm những người có năng lực, có khát khao và mong muốn được cống hiến, mang về những nhân tài cho tổ chức. Đã có kế hoạch rồi, đã có con người rồi thì triển khai thôi. Và chúng tôi hàng tuần chúng tôi luôn luôn có buổi họp để tìm ra là bởi vì là lần đầu tiên làm mà, và chưa có một tổ chức nào làm như vậy, thì là có rất là nhiều những vấn đề chúng tôi cần phải giải quyết. Và bất cứ khi nào có vấn đề cần giải quyết là chúng tôi sẽ lại ngồi gọi nhau vào phòng họp và chúng tôi cùng nghĩ. Đương nhiên là nhiều cái đầu thì hơn một cái đầu, nên là chúng tôi cùng suy nghĩ và chúng tôi tìm kiếm ra giải pháp. Và như các bạn đã biết đấy, không phải là một roadshow mà là đã 5 roadshow tổ chức rồi, và sắp tới chúng tôi lại có một roadshow nữa tại Vương quốc Anh vào tháng 9 tới. Quả thật là khi mà nghe những gì mà chị Oanh cũng như chị Nguyên vừa chia sẻ thì tự nhiên Mai Trang cũng sâu chuỗi lại những cái hành trình mà được có cơ hội ngồi cùng với các anh chị khác. Và với những cái khó khăn như vậy và với Techcombank như một đơn vị dẫn đầu, đơn vị tiên phong, thì những khó khăn thách thức đó đã được đồng lòng và cùng các bộ phận khác cùng nhau xử lý với cái tinh thần agile của mình. Em đoán như vậy không biết có đúng không? Nhưng mà tiếp theo thì chắc là muốn hỏi chị Nguyên, tại vì mình là một đơn vị đi đầu, mình là lần đầu tiên đưa ra chiến dịch như vậy thì hẳn là phải có nhiều khó khăn và thách thức, cũng là lần đầu tiên, không có ai giải được cho mình hết mà mình phải là tự những người đưa ra bài toán và trả lời cái bài toán đó. Thì những khó khăn thách thức đó là gì ạ? Chị Nguyên và có thể là cả chị Oanh ạ. Xin mời chị Nguyên. Thật ra cái này mình nhường lời cho chị Oanh đi, bởi vì là chị Oanh cũng trực tiếp thực thi cái chiến dịch này từ những ngày đầu tiên. Thì chắc là chị Oanh chia sẻ trước đây và mình sẽ bổ sung thêm nếu cần. Nói về thách thức thì nghĩ lại cách đây 2 năm, khi mà lần đầu tiên tổ chức chiến dịch Overseas Talent Roadshow thì chắc là mọi người cũng đều hiểu là lúc đó hình ảnh của Techcombank ở thị trường quốc tế chưa được rõ nét như bây giờ. Do đó thì một trong những cái thách thức đầu tiên mà bộ phận tuyển dụng gặp phải ấy là tuy mình có tìm kiếm được những người nhân tài đấy rồi, mình nghĩ rằng là những người đấy sẽ là những người phù hợp và mình muốn mời họ về Techcombank làm việc, thì bộ phận tuyển dụng không nhận được phản hồi của trinh ứng viên. Đấy là những cái ngày đầu tiên. Thậm chí là có những người mà có phản hồi nhưng mà họ phản hồi với sự hoài nghi. Họ không biết là liệu rằng có một cái tổ chức ở Việt Nam mà có thể đi ra nước ngoài để chiêu mộ những nhân tài người Việt về hay không. Và bạn biết không, lúc đó ấy, tôi thấy tự nhiên LinkedIn của tôi là có, LinkedIn profile của tôi là có số lượng view tăng vọt lên. Bởi vì là khi mà mình mời họ về với Techcombank thì họ cũng phải kiểm tra xem là người này là ai, tại sao họ lại mời. Và sau khi họ được khẳng định rằng là đây chính là đội ngũ tuyển dụng của ngân hàng Techcombank thì họ bắt đầu là cởi mở hơn và đưa ra những cái và họ chấp nhận lời mời của Techcombank. Thách thức thứ hai thì chắc là Thảo Nguyên vẫn còn nhớ là lúc đó chúng ta quyết định là làm ở Úc này, ở Anh này và ở Mỹ. Thì bạn cũng biết là time zone, nghĩa là về cái khung giờ của các nước là khác nhau, của Việt Nam là khác nhau. Thế nên là sau khi ban ngày các cán bộ tuyển dụng của tôi hoàn thành công việc bình thường của công việc hàng ngày của mọi người, thì buổi tối mới là cái lúc mà họ bắt đầu đi tìm kiếm những ứng viên, những nhân tài. Bởi vì những thời điểm đấy thì các nhân tài ở bên nước ngoài họ mới active vào giờ làm việc, chủ động, đúng không? Thì họ mới phản hồi những lời mời của chúng tôi. Thì
Đó là hai cái mà tôi có thể nhớ. Thì không biết là chị Nguyên có thể bổ sung thêm gì cho tôi trận đoạn này nữa không? Bởi vì thực ra là chị Nguyên cũng là người dìu dắt và đồng hành với chiến dịch này ngay từ những ngày đầu tiên. Thật ra có một điểm nữa thôi mà chắc chị Anh cũng quên là về tất cả những cái công tác chuẩn bị của chúng ta. Ở đây là công tác chuẩn bị về hậu cần này, về gọi là tổ chức sự kiện vân vân. Thì đội ngũ Techcombank là làm toàn bộ, là làm từ xa và làm với đối tác ở nước ngoài, và tất cả mọi thứ chỉ có thể gọi là làm từ xa thôi. Thế nên là về mặt ở đây, nếu mà ai đã từng làm tổ chức sự kiện thì biết đó, một sự kiện mà mình được tận mắt trông coi, mình còn phải phập phù lo sợ, huống hồ giờ làm một chuỗi các sự kiện mà mình phải làm từ xa và quy mô cũng tương đối là lớn như vậy. Thì một thực tế là cho dù chúng ta có lên kế hoạch kỹ cách mấy thì khi mà chúng ta tổ chức hậu cần từ xa như vậy, luôn luôn có 1% gì đó là nó sẽ không theo đúng kế hoạch, đúng không? Và có những điều chỉ có cái team tổ chức mới biết với nhau thôi. Nhiều khi chúng tôi phải gọi là lên kế hoạch 120, 130% để nó rớt xuống từ từ thì là vừa. Luôn luôn có những cái gọi là cái biến cố của hậu kỳ mà chúng tôi phải xử lý. Và thế nên là bài học rút ra thì gọi là lúc nào cũng sẽ phải là lên kế hoạch kỹ hơn một tí, không bao giờ thừa, và phải có gọi là backup plan. Đến đây thì Mai Trang tò mò một chút là rõ ràng như vậy thì cái chân dung ứng viên mà mình đang tìm kiếm với những đặc thù về chuyên môn có lẽ là không phải lúc nào cũng tìm được, và không phải chỉ tìm được ở một quốc gia mà phải đi tìm ở rất nhiều các quốc gia khác nhau. Vậy thì ở đây chị Oanh và chị Nguyên có thể chia sẻ cho Mai Trang biết là chân dung ứng viên mà chúng ta tìm kiếm, những con người mà chúng ta muốn chiêu mộ từ nước ngoài về Việt Nam, họ là ai, như thế nào được không ạ? Xin mời chị Oanh. Nếu tôi nhớ không nhầm thì ngay tập đầu tiên của The POD Podcast này thì Thảo Nguyên cũng đã chia sẻ về những chân dung ứng viên tiềm năng, thì tôi cũng nhắc lại bởi vì đây chính là chiến lược của Techcombank tìm kiếm. Thứ nhất là những người digital innovator, là những người mà đã có những cái kiến thức, kinh nghiệm ở trong mảng số hóa, dữ liệu, công nghệ, những người mà có thể giúp Techcombank thực thi được chuyển đổi số trong giai đoạn này. Thứ hai đấy là những người design thinker, là những người luôn luôn nghĩ làm thế nào để giải quyết được vấn đề. Trong một tổ chức lớn luôn luôn có nhiều vấn đề, nhất là một tổ chức đi tiên phong thì luôn luôn có nhiều vấn đề, và những cái người này sẽ luôn luôn phải sáng tạo và tìm kiếm những cái giải pháp tốt nhất để mang đến những cái giải pháp tốt nhất cho khách hàng của chính mình. Và đối tượng thứ ba chính là business enabler, là những người mà phải nghĩ làm sao để có những cái sáng tạo giúp cho những người tiên phong, những người frontline ở trong hệ thống họ có được kết quả công việc tốt nhất. Như vậy có nghĩa là với chân dung ứng viên mà chúng ta đang tìm kiếm và số lượng những nhân sự như vậy ở tại Việt Nam có phải là đang tương đối khan hiếm để chúng ta có thể tiếp tục bổ sung cái nguồn nhân lực đó hay không? Bởi vì rõ ràng việc chúng ta đi ra các quốc gia khác để tuyển dụng sẽ tốn kém rất nhiều các chi phí nguồn lực của các doanh nghiệp. Với Techcombank là một sự đầu tư rất lớn. Chị Nguyên có thể cho Mai Trang hỏi là vì sao mà mình đưa ra quyết định là phải đi ra nước ngoài để mà chiêu mộ thêm các nhân tài Việt Nam ở các quốc gia trên thế giới ạ? Mai Trang nói đúng, tức là việc đi ra nước ngoài chiêu mộ nhân tài là một cái khoản đầu tư rất là lớn về thời gian và nguồn lực. Thế nhưng đối với Techcombank nó lại là một quyết định tương đối là dễ dàng. Và lý do vì sao thì mình sẽ rất là sẵn lòng chia sẻ với Mai Trang. Thứ nhất, như là tôi có chia sẻ lúc trước trong phần đầu chương trình đó, là khi mà đi đến nước ngoài chúng ta sẽ tiếp cận được với một cái nguồn nhân lực dồi dào cả về kỹ năng, kinh nghiệm và trải nghiệm. Ở đây khi Techcombank đi ra nhìn vào cái thị trường nhân lực của quốc tế, chúng tôi không chỉ là tuyển người Việt đâu, mà chúng tôi còn tuyển những cái chuyên gia nước ngoài, những người mà đã rất là dày dặn trong ngành tài chính ngân hàng cũng như là trong các cái gọi là mảng kiến thức chuyên môn của họ. Và cái việc tuyển những cái chuyên gia từ nước ngoài về từ những thị trường phát triển hơn, từ những cái tổ chức mà lớn tầm cỡ hoặc là những cái tổ chức mà gọi là thành công mới nổi sẽ giúp cho Techcombank nâng cái tầm về năng lực của cả một tổ chức lên. Đồng thời thì cái việc có thêm nhiều nhân tài từ nhiều cái background khác nhau như vậy cũng sẽ giúp đem lại những cái góc nhìn rất là đa dạng, những cái quan điểm rất là đa dạng. Mà như chúng ta đã biết, một tổ chức mà khi có góc nhìn đa dạng, quan điểm đa dạng thì sẽ là một tổ chức gọi là có điều kiện cần để có thể đổi mới sáng tạo, để có thể tạo đà tăng trưởng tốt. Cái việc thứ hai là Techcombank thật ra làm những việc này không phải là để chỉ phục vụ cho nhu cầu của Techcombank, mà khi chúng tôi tuyển dụng nhân tài như vậy, chúng tôi xác định mình đang góp phần xây dựng hệ sinh thái nhân tài của cả Việt Nam.
Điều này rất phù hợp với cam kết của Techcombank là luôn luôn đồng hành cùng phát triển để xây dựng kinh tế xã hội của Việt Nam và đặt Techcombank vào top dẫn đầu, thúc đẩy sự tiến bộ của quốc gia. Thì tóm lại nãy giờ, thông điệp mà tôi muốn nói rằng một khoản đầu tư nó đắt hay nó rẻ phụ thuộc vào không phải là cái con số gọi là tuyệt đối là chúng ta bỏ ra bao nhiêu, mà tôi muốn nhấn mạnh hơn vào việc gọi là lợi tức dài hạn nó như thế nào. Và đối với Techcombank, chúng tôi đã xác định rất rõ ngay từ đầu là con người, nhân tài chính là lợi thế cạnh tranh bền vững của Techcombank. Vì vậy chúng tôi muốn tiếp tục duy trì cái lợi thế cạnh tranh này lâu dài hơn nữa trong tương lai. Và khi mà chúng ta đã có lợi thế cạnh tranh về con người thì chắc chắn là về hiệu suất làm việc, sự đột phá và sự tăng trưởng sẽ là điều không cần bàn cãi. Và tất cả những cái lợi ích này nó sẽ vượt xa chi phí ban đầu. Kim chỉ nam khi làm việc của chúng tôi sẽ là làm sao để chúng ta có thể biến Techcombank trở thành home for the best talent, chuyển hóa từ năng lực của tổ chức thành năng lực của cá nhân. Bộ phận tuyển dụng cũng coi mỗi ứng viên là một khách hàng. Chúng tôi luôn vạch ra những chiến lược phù hợp để nói chuyện với từng ứng viên. Câu chuyện mà chị Nguyên vừa nói nó sẽ luôn luôn đúng ở trong một cái bức tranh và bối cảnh dài hạn và bức tranh lớn. Nhưng mà trong những năm gần đây, cụ thể là trong một vài năm khi mà cái đợt suy thoái kinh tế nó vẫn còn đang đi xuống, và keyword chúng ta nghe thấy ở rất nhiều doanh nghiệp là cắt giảm, tối ưu. Vậy thì vì sao trong cái bối cảnh cắt giảm như vậy mà Techcombank vẫn sẵn sàng là đầu tư rất lớn và chiêu mộ rất nhiều những nhân tài tốt, những nhân lực tốt đang có ở cả Việt Nam và trên thế giới về với tổ chức của mình ạ? Thưa chị Oanh. Nhân tài là một trong 3 trụ cột chiến lược của Techcombank bên cạnh dữ liệu và số hóa. Và đối với Techcombank thật sự tất cả những sự đầu tư, tất cả những việc mà Techcombank làm với nhân tài là để chứng minh một điều: Techcombank coi nhân tài là tài sản của tổ chức, là trung tâm của mọi việc thực thi thành công chiến lược của Techcombank. Với những cái lý do như vậy thì tôi nghĩ là Techcombank sẽ còn đầu tư nhiều hơn nữa vào con người và vào nhân tài. Như chị có nói là nhân tài là một trong những trụ cột, và Mai Trang cũng có biết là hai cái trụ cột tiếp theo mà chúng ta có nhắc tới với Techcombank là số hóa, là dữ liệu, cũng chính là những cái trụ cột chiến lược ở trong những năm vừa qua và trong những năm tới đây. Vậy thì trong những năm tiếp theo, Mai Trang tò mò là định hướng về thu hút nhân tài và phát triển nguồn nhân lực của Techcombank sẽ như thế nào để có thể đóng góp và bổ trợ cho những trụ cột mà Mai Trang vừa mới nhắc tới ạ? Xin mời chị Nguyên. Trong những năm vừa qua thì Techcombank cũng đã đạt được rất là nhiều thành tựu và khẳng định mình là một trong những ngân hàng tư nhân hàng đầu Việt Nam và rất là vượt trội về các dịch vụ sản phẩm, đặc biệt là các dịch vụ sản phẩm về số hóa, cũng như Techcombank cũng có sự hiện diện rất là mạnh mẽ ở thị trường Việt Nam. Trong những năm sắp tới đây thì vẫn với khát vọng trở thành một trong những ngân hàng tốt nhất Đông Nam Á, thì Techcombank sẽ tiếp tục đầu tư, tiếp tục khai thác những nền tảng mà chúng tôi đã tập trung vào rất nhiều trong những năm vừa qua là số hóa, dữ liệu và dĩ nhiên là tài sản về con người, lợi thế cạnh tranh bền vững mà lúc nãy tôi có chia sẻ với Mai Trang. Ngoài ra thì trong những năm gần đây thì chúng ta thấy với sự phát triển vượt bậc của công nghệ cũng như là nhu cầu càng ngày càng phức tạp hơn của khách hàng muốn được phục vụ tốt hơn, thì Techcombank cũng sẽ suy nghĩ về câu chuyện hệ sinh thái, và đâu đó chúng tôi muốn là người anh cả, chúng tôi muốn là người dẫn đầu để xây dựng những hệ sinh thái mà trong đó chúng ta sẽ xóa nhòa đi ranh giới giữa các dịch vụ tài chính, các dịch vụ phi tài chính, xóa nhòa đi ranh giới giữa việc đâu là nhu cầu cá nhân, đâu là nhu cầu của doanh nghiệp, từ đó để có thể gọi là phục vụ khách hàng tốt nhất. Thì với những cái nét chính về định hướng kinh doanh như vậy, thì nếu Mai Trang hỏi tôi là định hướng về con người phát triển ra sao, thì đây là những nét chính. Thứ nhất thì chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục xây dựng, mở rộng cái pool nhân tài của chúng tôi ở trên mọi phương diện, vừa cả số lượng vừa cả chất lượng. Thì nếu như một vài năm trước đây thôi thì chúng ta nói về câu chuyện là thiếu hụt về nhân tài, và tôi nghĩ là tại thời điểm hiện giờ khi mà chúng ta ngồi nói chuyện ở đây tôi nghĩ là Techcombank đâu đó gọi là đủ, đúng không? Nhưng mà trong tương lai nó sẽ là câu chuyện là chúng ta phải có thặng dư, phải có surplus, talent surplus. Và để có cái thặng dư nhân tài như vậy, thặng dư cả về số lượng và chất lượng, thì chắc chắn rằng những cái nỗ lực như là Overseas Talent Roadshow hoặc là những cái dự án sắp tới đây mà Techcombank sẽ có chắc chắn sẽ tiếp tục được triển khai. Và những cái chân dung mà chúng tôi luôn luôn tìm kiếm mà như chị Oanh nãy có chia sẻ vẫn sẽ tiếp tục được săn đón trong thời gian sắp tới. Như vậy có thể đâu đó đoán được rằng là không chỉ có những nhân tài mới, không chỉ có những nguồn nhân lực chất lượng hơn, mà đồng thời sẽ là những sản phẩm, những dịch vụ vượt trội được cung cấp ra thị trường bởi Techcombank. Ngoài ra thì như
lúc nãy tôi có nói về chuyện là những năm vừa rồi á, thì ngân hàng đầu tư rất nhiều vào các nền tảng về công nghệ số hóa, nền tảng về con người. Và khi mà đưa những cái nền tảng đó vào một tổ chức á, thì đó trở thành năng lực của tổ chức. Nhưng mà sắp tới đây á, cái nhiệm vụ trong những năm tới đây của bộ phận quản trị nguồn nhân lực của chúng tôi là làm sao đưa những năng lực đó chuyển hóa từ năng lực của tổ chức trở thành năng lực của một và rất nhiều cá nhân của cán bộ nhân viên Techcombank. Bởi vì khi thời đại bây giờ chúng ta đang sống, nó dịch chuyển rất là nhanh về gọi là năng lực đòi hỏi. Những gì mà chúng ta nghĩ là sẽ còn tồn tại ngày hôm nay, đôi khi vài năm nữa thôi nó sẽ rất là khác rồi. Đấy, không nói đâu xa đâu. Ở Techcombank khoảng 5 năm trước thôi thì cái lực lượng cán bộ nhân viên mà làm cho bộ phận công nghệ rồi dữ liệu hay là số hóa vân vân thì chỉ đâu đó chiếm tầm khoảng 3-5% tổng gọi là số lượng nhân viên của ngân hàng. Nhưng mà đến ngày hôm nay con số đó đã lên là 15-17% rồi. Và trong tương lai nó có thể sẽ lên thành 20-25, thậm chí 30%. Vậy thì làm sao để đưa được những cái năng lực đó, chuyển hóa những năng lực đó từ năng lực của tổ chức thành năng lực của cá nhân? Đó chính là bài toán tiếp theo mà chúng tôi phải giải. Và một cái điều cuối cùng nữa là tôi lại phải nói lại về câu chuyện gọi là lực lượng lãnh đạo. Để mà đồng hành được với Techcombank trong vòng 5-10 năm tới, chắc chắn nó sẽ là một câu chuyện dài. Và liệu Techcombank có thành công hay không? Liệu Techcombank có thật sự trở thành một ngân hàng hàng đầu Đông Nam Á hay không? Thì nó cũng phụ thuộc rất nhiều vào việc là chúng tôi có những cái người lãnh đạo đúng đắn hay không. Đúng đắn và phù hợp nữa. Phù hợp kể cả về khả năng chuyên môn lẫn về gọi là sự cống hiến tận tụy đối với ngân hàng. Nếu mà Mai Trang nhìn vào những câu chuyện thành công của những ngân hàng lớn trong khu vực á, ví dụ như DBS, họ có được sự thành công của ngày hôm nay, đâu đó cũng là nhờ họ có một cái lực lượng lãnh đạo rất là nòng cốt và đã đồng hành cùng được với ngân hàng ít nhất là trong 10-15 năm. Và tất cả lực lượng gọi là lãnh đạo của họ gần như là được xây dựng từ bên trong nội bộ. Và mới gần đây thôi, tuần trước thôi, thì chúng ta cũng có thấy một cái thông tin là CEO sắp tới của DBS, người kế cận cho Piyush Gupta, cũng là một nhân tài được xây dựng từ trong nội bộ trong suốt cả hành trình 10 năm vừa rồi. Và đây tôi nghĩ cũng sẽ là bài toán mà Techcombank cũng sẽ luôn tiếp tục suy nghĩ, và làm sao để đảm bảo là chúng tôi có đủ lực lượng nòng cốt về lãnh đạo tầm trung, lãnh đạo tầm cao như vậy để đồng hành cùng ngân hàng. Có thể thấy là tham vọng của Techcombank rất lớn, không chỉ với việc là giữ vững và tiếp tục là đẩy mạnh vị thế của mình, mà còn trong việc là có thể củng cố được đội ngũ nòng cốt ở bên trong. Nhưng mà rõ ràng là một cú bắt tay thì phải có hai bàn tay. Không thể chỉ từ phía của Techcombank mong muốn mà được, mà phải là sự đồng ý của các nhân tài ở các quốc gia khác. Phải là một cú bắt tay mà được cả sự đồng thuận và hợp lý từ phía cả hai bên. Từ nãy đến giờ chúng ta đã nghe về mong muốn của Techcombank, và bây giờ thì Mai Trang tò mò là vậy thì Techcombank đã bằng cách nào vậy để có thể thuyết phục và thu hút được rất nhiều các nhân tài ở các quốc gia mà đều là những cái quốc gia hàng đầu trên thế giới quay trở về Việt Nam làm việc ạ? Chị Oanh có thể giúp Mai Trang lý giải được không? Đầu tiên thì tôi phải khẳng định là đúng là để mời và thuyết phục những anh chị đã sinh sống và làm việc ở nước ngoài về Việt Nam cũng là một bài toán rất là khó. Và chúng tôi cũng phải nghĩ ra rất là nhiều những cái cách thức làm sao để có thể engage được, làm sao có thể mời được những anh chị đó về với cả Techcombank. Như là triết lý kinh doanh của Techcombank thôi, bộ phận tuyển dụng của chúng tôi cũng coi mỗi ứng viên, mỗi anh chị là một khách hàng. Và chúng tôi cũng có những phân khúc khách hàng và phân khúc ứng viên để chúng tôi tìm cách tiếp cận và am hiểu được nhu cầu của chính ứng viên. Có thể là chúng tôi chia về độ tuổi này, về trình độ học vấn này, về kinh nghiệm làm việc này, về tình trạng hôn nhân, tình trạng gia đình. Và chúng tôi cũng phải am hiểu được về đâu là điều thúc đẩy họ mong muốn quay trở về với cả Techcombank và Việt Nam. Thì từ những am hiểu với chính những con người mà chúng tôi nói chuyện và tiếp cận từ những ngày đầu tiên của chiến dịch Overseas Talent Roadshow, thì chúng tôi luôn vạch ra những cái chiến lược phù hợp để nói chuyện với từng ứng viên. Bởi vì với mỗi một con người là một hoàn cảnh khác nhau, một kinh nghiệm khác nhau, một trải nghiệm khác nhau, thế nên là chúng tôi luôn luôn phải
am hiểu được người đó để chúng tôi đưa ra được những lời mời phù hợp và các cái vị trí phù hợp để họ có thể gia nhập Techcombank. Như vậy câu chuyện thuyết phục một người là phải đến từ câu chuyện là mình hiểu họ là ai và mời họ về với những lý do gì thật là thuyết phục, phải không ạ? Mình thì hay nói những cái người mà đi ra nước ngoài sinh sống và công tác, sau đó quay trở về Việt Nam là những homecomer, tức là những người quay trở về với ngôi nhà của chính mình. Vậy thì điều gì để có thể tạo nên một ngôi nhà Techcombank lý tưởng, là nơi mà những người Việt Nam, những nhân tài Việt Nam trên thế giới muốn quay trở về và muốn ở lại gắn bó, thưa chị Nguyên? Thực ra thì tôi sẽ nghĩ là Techcombank không những là ngôi nhà lý tưởng của các homecomers như Mai Trang vừa nói đâu, mà Techcombank sẽ là ngôi nhà cho tất cả những talent làm việc tại Techcombank. Và thật ra cũng trong nội bộ khối quản trị nguồn nhân lực của chúng tôi thì kim chỉ nam khi làm việc của chúng tôi sẽ là làm sao để chúng ta có thể biến Techcombank trở thành home for the best talent. Tức là mình nôm na mình dịch là ngôi nhà cho tất cả các nhân tài đấy. Và thật ra ở Techcombank thì chúng tôi luôn tin rằng mỗi vị trí đều sẽ là khởi đầu cho những cái hành trình vượt trội sắp tới. Và mỗi cá nhân thì bất kể là bạn đang ở trong vị trí nào, hoặc là bất kể bạn đang trên chặng nào trên hành trình sự nghiệp của bạn, thì nhiệm vụ của Techcombank sẽ là làm sao để có thể hỗ trợ bạn tốt nhất, làm sao để có thể chắp cánh cho bạn để bạn có thể đạt được tất cả những hoài bão và đạt được những cái điều mong muốn trong sự nghiệp, và đâu đó cũng có thể là trong cuộc sống cá nhân của bạn nữa. Và khi mà tôi nói về Home for the Best Talent đã gọi là một ngôi nhà thì nó phải có trụ cột, đúng không? Thì trụ cột của ngôi nhà của chúng tôi một cách rất là giản dị thôi. Đầu tiên nó sẽ là trụ cột về văn hóa và môi trường làm việc. Đây đối với tôi nó là yếu tố rất là quan trọng, bởi vì chúng ta gần như hàng ngày đi làm là dành rất nhiều thời gian cho công sở. Mà nếu chúng ta không có được một cái môi trường, một cái văn hóa gọi là cởi mở, tích cực, lành mạnh thì nó sẽ rất là khó, và chúng ta sẽ không có được những cái sự gọi là thoải mái cũng như là niềm vui trong khi mà đi làm. Và ở Techcombank vì thế nên chúng tôi tập trung rất là nhiều để xây dựng gọi là văn hóa tổ chức, để làm sao ở đây mọi người có được một cái môi trường tốt nhất để làm việc. Đó là văn hóa hợp tác cùng phát triển, văn hóa chịu trách nhiệm, văn hóa cùng giúp đỡ lẫn nhau, văn hóa hướng tới khách hàng, văn hóa hướng tới cán bộ nhân viên. Và ngoài ra cũng như chúng ta nói chuyện ngày hôm nay, tất cả là đều về nhân tài, là về thu hút thêm người giỏi. Thì trong một môi trường mà khi mà chúng ta đi làm, chúng ta biết được là xung quanh chúng ta có rất là nhiều người giỏi và nhiều người cùng chí hướng với chúng ta, thì chắc chắn nó sẽ là một cái trải nghiệm đi làm rất là khác với lại một môi trường mà khi chúng ta cảm thấy là thực sự là chúng ta lẻ loi, hoặc chúng ta không giống một ai cả, hoặc là năng lực không đồng đều, đúng không? Và khi mà chúng ta nói về môi trường xong rồi, có được một cái văn hóa làm việc tốt rồi, thì chúng ta sẽ nói về việc là thế thì với mỗi cá nhân hoặc là với mỗi đội nhóm thì làm sao để mỗi cá nhân, mỗi đội nhóm đó có thể khai phóng được hết tất cả những cái năng lực của mình và làm việc được một cách hiệu quả nhất, hiệu suất nhất để đưa ra những cái kết quả công việc tốt nhất. Thì ở đây Techcombank cũng đưa ra rất là nhiều cái sự hỗ trợ cũng như công cụ để giúp cá nhân và đội nhóm làm được việc này. Từ việc là chúng tôi có gọi là lộ trình nghề nghiệp kép, từ việc thì chúng tôi có gọi là những cái lộ trình phát triển nghề nghiệp rất là rõ ràng, và đâu đó thậm chí có thể được thiết kế riêng cho từng cá nhân theo từng vị trí, để cho mọi người lúc nào rất là yên tâm về việc là chỉ cần là tôi biết là tôi muốn gì, và chỉ cần gọi là tôi nỗ lực hết sức về tổ chức, thì cái việc lộ trình về cái việc sự phát triển của tôi ấy, đâu đó nó đã có một cái con đường vạch ra rồi. Còn việc tôi đi trên con đường nó như thế nào là câu chuyện mà bản thân tôi phải gọi là tự chủ. Và khi mà đã vạch ra con đường rồi, nó không chỉ dừng lại ở đó, mà Techcombank còn đảm bảo là sẽ cho mỗi cá nhân gọi là những cái công cụ, những cái sự hỗ trợ hết sức cần thiết để đi được cái con đường đó một cách gọi là êm ái nhất. Thì cũng như chúng ta gọi là khi có đường chúng ta cần phải có xe thì có thể là có người chọn đi xe đạp, có người chọn đi xe máy, có người chọn đi xe ô tô, đúng không? Thì tương tự như thế để ở Techcombank, nếu mà bạn muốn cần có thêm công cụ để làm việc, cần có thêm công cụ để gọi là tương tác, để phối hợp với đồng nghiệp, và hoặc là cần có chẳng hạn một cái môi trường mở, một cái văn phòng agile, một cái văn phòng để gọi là giúp chúng ta gọi là làm việc liên đội nhóm tốt hơn, vân vân, thì đấy chính là những cái hỗ trợ mà rất là lớn và Techcombank cho cán bộ nhân viên. Và chúng ta nãy giờ chúng ta đã nói tới, thì đây chúng ta đã có văn hóa làm việc tốt này, chúng ta gọi là tập trung làm việc, chúng ta kiểm soát tốt, thì dĩ nhiên chúng ta sẽ nghĩ tới gọi là ghi nhận và tưởng thưởng. Tại sao mà tôi không nói tới ghi nhận và tưởng thưởng gọi là thứ đầu tiên? Bởi vì
tôi nghĩ, tôi luôn quan niệm là ghi nhận và tưởng thưởng nó là một cái hệ quả chứ nó không phải là mục đích đến. Bởi vì là miễn ở Techcombank là miễn là bạn luôn luôn cố gắng, đúng không? Miễn là bạn là luôn luôn tạo được những giá trị tốt nhất cho tổ chức, thì sau đó những cái giá trị về cá nhân bạn sẽ được tổ chức quan tâm. Thì các chế độ phúc lợi cũng như là lương thưởng ở Techcombank, tôi tin chắc là nằm trong phân khúc rất là cạnh tranh của thị trường. Và ngoài ra thì ở Techcombank cũng sẽ có những cái chương trình, những cái phúc lợi mà tôi nghĩ là không đâu có, thậm chí kể cả đối với những đối thủ trong ngành tài chính ngân hàng khác. Chúng tôi không những gọi là quan tâm tới lợi ích cũng như là những cái nhu cầu ngắn hạn của cán bộ nhân viên, mà còn là nhu cầu dài hạn. Chúng tôi không những quan tâm tới mỗi cán bộ nhân viên, mà chúng tôi còn quan tâm tới cả người thân, người nhà của họ. Tôi chỉ lấy một ví dụ rất là nhanh về chương trình mà chúng tôi có, gọi là chương trình an cư thôi. An cư là gì ạ? Nó là chúng ta hay nói trong cái câu mà an cư lạc nghiệp, có nghĩa là khi người ta phải ổn định với cuộc sống cá nhân rồi, khi người ta có thể tự lo cho cuộc sống cá nhân rồi, thì người ta mới bắt đầu phát triển sự nghiệp. Và cái chương trình an cư của chúng tôi là một cái chương trình gọi là hỗ trợ cán bộ nhân viên mua nhà, xây tổ ấm bằng những cái phương pháp, bằng những cái giải pháp tài chính rất là đột phá, mà đảm bảo được rằng bất kỳ cá nhân nào, bất kể là các bạn gọi là có bao nhiêu năm kinh nghiệm, các bạn gọi là thu nhập bao nhiêu, đều có khả năng tự tài chính căn nhà đầu tiên của mình. Thì điều đó là cái điều nó rất là ý nghĩa và lớn lao mà chúng tôi dành cho cán bộ nhân viên, mà chắc chắn tôi biết là không đi đâu khác gọi là cán bộ nhân viên có thể tìm được cái phúc lợi này. Và chúng tôi cũng tin rằng với cái sự ra đời của chương trình an cư thế này, chương trình an cư ra đời được khoảng gần 2 năm, thì càng ngày nó sẽ càng mở rộng hơn nữa, và sẽ tới một lúc là thực sự chúng tôi sẽ tự tin để khẳng định là chúng tôi giúp cán bộ nhân viên của chúng tôi an cư. Đó. Và điều cuối cùng, cái trụ cột cuối cùng của Home for the Best Talent, tôi xin muốn nói tới về đào tạo và phát triển. Ở trên thị trường cứ hay gọi là nói vui với nhau là Techcombank là trường đào tạo của ngành tài chính ngân hàng, và có thể là sắp tới đây là còn là trường đào tạo của gọi là các ngành nói chung cơ. Bởi vì đúng là một thực tế là với cương vị là một tổ chức thì Techcombank đầu tư rất nhiều vào đào tạo, và cái khoản đầu tư của Techcombank hàng năm cho lĩnh vực đào tạo và phát triển con người là một cái khoản rất là lớn, và tương đương với ở tầm khu vực luôn, chứ không phải là ở tầm gọi là ở Việt Nam nữa rồi. Và vì thế nên là ở Techcombank thì các bạn có thể tìm thấy được những cái chương trình đào tạo gọi là cao cấp nhất, xịn sò nhất, gọi là được thiết kế riêng cho từng đối tượng cán bộ nhân viên, tùy gọi là cấp độ nghề nghiệp của các bạn cũng như là tùy định hướng. Và không những là học trong lớp học không đâu, mà chúng tôi cần học và đào tạo các bạn bằng rất là nhiều trải nghiệm trên thực tế, bằng coaching, bằng gọi là những cái gọi là giao thêm nhiệm vụ mới, giao thêm dự án mới, vân vân. Và tất cả nó nằm trong cái lộ trình phát triển cá nhân của mọi người. Thì sau khi tôi chia sẻ về 4 trụ cột của cái ngôi nhà đó, thì tôi hy vọng là đã giúp Mai Trang hiểu được rằng đó là lý do tại sao mà tôi nói là đây là ngôi nhà cho tất cả talent, chứ không phải là cho mỗi riêng ai. Nghe xong thì Mai Trang lại nghĩ rằng là không phải là Techcombank đầu tư cho một nhân sự hoặc là một nhân tài, mà là trân trọng nhân tài đó với những gì mà họ cống hiến cho tổ chức, và nói xa hơn nữa là cho xã hội, bởi vì những gì mà tổ chức đang làm là để phục vụ cho xã hội. Kỳ vọng của Techcombank về Overseas Talent Roadshow cũng như là các anh chị Homecomer thì chưa bao giờ thay đổi. Chúng tôi luôn luôn tìm kiếm những ứng viên mà có những cái kiến thức, kỹ năng mà thị trường Việt Nam khan hiếm, giúp Techcombank có thể thực thi chiến lược của mình trong những năm sắp tới. Bởi vì vậy mà chúng tôi cũng rất là muốn tìm được các ứng viên hoặc là đã có kinh nghiệm và trải nghiệm xây dựng hệ sinh thái ở các quốc gia đang phát triển rồi, hoặc là sẽ có những cái tâm thế rất là cởi mở và sẵn sàng tiếp nhận thách thức và cảm thấy rất là được truyền cảm hứng trong câu chuyện xây dựng dẫn dắt hệ sinh thái này của Techcombank. Và từ nãy tới giờ thì chúng ta cũng đã nhắc nhiều tới những gì mà Techcombank đã và đang làm. Vậy nếu như nói về những câu chuyện thành công hay là những thách thức nào đó của chính những homecomers, những người đã và đang sinh sống làm việc ở nước ngoài và quyết định quay trở về để cống hiến làm việc tại Việt Nam với Techcombank, chị Oanh có thể giúp cho Mai Trang chia sẻ những câu chuyện đó được không ạ? Thực ra nếu mà nói về câu chuyện thành công ấy, thì chắc chắn sẽ có rất là nhiều câu chuyện thành công.
Và chính vì có nhiều câu chuyện thành công thế nên là năm 2024 thì chúng tôi mới quyết định là lại quay trở lại những nơi mà chúng tôi đã từng làm rồi, đúng không? Thế thì để khái quát hóa lên thì tôi cũng muốn chia sẻ một vài những cái ví dụ rất là rõ ràng thôi. Có những người thì ngay khi vào Techcombank sau khoảng 3 đến 6 tháng đã được bổ nhiệm lên vị trí mới cao hơn, nắm những cái vị trí trọng trách lớn của ngân hàng, phụ trách cả một bộ phận lớn và đóng góp vào chiến lược của ngân hàng trong thời điểm Techcombank thực thi chiến lược. Có rất nhiều người, tôi phải nói là có rất nhiều người và chiếm trọng số lớn được lựa chọn vào chương trình Key Talent Segment, nghĩa là cái phân khúc nhân tài chủ chốt của Techcombank. Chương trình cũng mới được launch ra khoảng 2 năm gần đây, và những người là chủ chốt của ngân hàng thì chiếm khoảng 5% tổng số cán bộ nhân viên của ngân hàng Techcombank. Và trong số 5% đó, các bạn có biết con số bao nhiêu là đến từ Homecomer không ạ? 10% của số đó là đến từ các anh chị Homecomer. Các anh chị được lựa chọn vào trong phân khúc nhân tài và được tham gia vào các chương trình đào tạo phát triển vào bậc nhất trên thế giới, và được lựa chọn để trở thành những nhà lãnh đạo tương lai của tổ chức. Có những người thì cũng đã có vinh dự được nhận giải thưởng danh giá nhất của Techcombank. Tôi biết rằng là trên thị trường ấy cũng đã truyền tai nhau nói về giải thưởng này của Techcombank, và đấy là một giải thưởng Techcomer tiêu biểu, và không ai khác đấy chính là người ngồi ngay cạnh tôi đây, là chị Thảo Nguyên, cũng được vinh dự sau 2 năm gia nhập Techcombank là người trẻ nhất, là người nhanh nhất khi gia nhập tổ chức được nhận được giải thưởng danh giá đó. Thì một lần nữa chúc mừng chị Thảo Nguyên vì giải thưởng danh giá này với Techcombank. Bên cạnh những câu chuyện thành công thì chắc chắn là cũng sẽ có những thách thức rồi, và tôi nghĩ là để nhìn một cách rõ nhất là một người từ ở bên nước ngoài quay trở về Việt Nam làm việc đã là một khó khăn rồi. Họ lại lựa chọn một cái tổ chức là tổ chức của Việt Nam nữa, bởi vì khi vào đến Việt Nam thì mọi người cũng biết là sẽ có những cái tổ chức đa quốc gia, đúng không ạ? Những cái tổ chức mà được đầu tư nước ngoài, còn ở đây là đi về Việt Nam và làm với một tổ chức của Việt Nam. Thế nên là một trong những cái vấn đề mà các anh chị Homecomer gặp phải đó tên là môi trường làm việc từ một nơi, từ một đất nước đã phát triển trở về một đất nước đang phát triển như thế này. Thế nên là có những cái cách thức làm việc thì mọi người cũng sẽ phải làm quen dần dần. Cái thách thức thứ hai mà tôi nghĩ rằng các anh chị cũng có thể gặp phải đó chính là về văn hóa làm việc. Và thậm chí cả văn hóa của Việt Nam luôn, mà Trang có biết không? Bởi vì là sẽ có nhiều anh chị Homecomer đã rời khỏi Việt Nam lâu lắm rồi, thì mọi người cũng sẽ phải làm quen dần. Nhưng mà tôi nghĩ là hai cái thách thức này thì lại đơn giản, bởi vì là trong họ luôn luôn có sẵn dòng máu của người Việt. Họ được nói tiếng Việt, họ được tiếp cận đến với tiếng Việt, và họ được tiếp cận với những người thân của họ là người Việt Nam. Thế nên là việc họ adapt vào những việc họ thích nghi với những khó khăn thách thức này thì lại rất là đơn giản, không phải là vấn đề quá lớn. Tôi nghĩ thì trong khoảng tầm 2 đến 3 tháng sau là mọi người cũng dần làm quen, và mọi người cũng được nghe những cái câu chuyện từ những anh chị Homecomer về chia sẻ về những thách thức này rồi, và họ cũng nhanh chóng hòa nhập và thích nghi. Tôi nghĩ có một cái phần nữa mà có thể là chị Thảo Nguyên ở đây cũng có thể chia sẻ thêm với mọi người về việc là từ một đất nước mình đang ổn định ở đấy 10 năm rồi, đúng không Thảo Nguyên? Giờ sau đấy thì về Việt Nam thì chắc chắn là cũng sẽ cần phải sắp xếp gia đình rồi con cái, trường học như thế nào, thì đó cũng là một cái mà chắc chắn là các anh chị cũng sẽ phải đối mặt và tìm cách giải quyết khi quay trở về Việt Nam. Thì tôi thật ra cũng có thể bổ sung thêm ý đó của chị Oanh, cũng chính từ câu chuyện cá nhân của mình thôi. Thì đúng là việc gọi là sau khi chúng ta đã có một cuộc sống rất là ổn định ở nước ngoài rồi, vợ chồng con cái rất là ổn định rồi, và sau đó lại trở về Việt Nam, coi như là gọi là đổi một nơi ở chính của mình đi, thì cũng sẽ có rất là nhiều thứ mà chúng ta cần phải quan tâm. Và thậm chí là nếu mà không quản lý kỳ vọng cho tốt, và nếu mà không có kế hoạch thật tốt, thì nó cũng sẽ là những cái căng thẳng rất là đáng kể, chứ không phải là nhỏ đâu. Từ chuyện là việc là di chuyển trường học cho con cái như thế nào. Và thật ra đối với tôi rất là may mắn, bởi vì khi mà tôi về với Techcombank thì chồng của tôi cũng có được một cơ hội ở Việt Nam. Thế là chúng tôi không phải lo lắng về chuyện gọi là công việc của chồng nữa. Nhưng mà đối với nhiều gia đình khác, tôi biết được rằng quyết định quay trở về Việt Nam của một trong hai vợ chồng sẽ cũng dẫn tới những cái quyết định phải thay đổi về sự nghiệp của gọi là người bạn đời của mình. Và
ở đây lại đòi hỏi những cái sự thấu hiểu, những cái sự chuẩn bị và gọi là quản lý kỳ vọng rất là chặt chẽ. Đúng không? Và còn cái chuyện mà di chuyển hậu cần logistics như thế nào, rồi dời nhà cửa vân vân ra sao, thì đúng nó cũng sẽ rất là vất vả, nhưng mà cũng rất là may mắn là tại thời điểm tôi về Việt Nam và thậm chí là bây giờ luôn, thì cái dịch vụ hỗ trợ cho các bạn homecomer để có thể gọi là chuyển vùng từ nước này sang nước khác rất là hiệu quả và cũng gọi là trải nghiệm rất là tốt. Vì vậy cho nên gần như là cái phần đó là tôi không hề bị căng thẳng gì cả. Thì rất là cảm ơn gọi là team Techcombank, và dịch vụ thì ngày càng nó chỉ càng ngày tốt lên thôi. Chắc chắn là đối với các bạn homecomer sắp tới đây thì sẽ được quan tâm và sẽ được hỗ trợ rất nhiều để đảm bảo là các bạn gia nhập với một cái tinh thần, một cái tâm thế thoải mái nhất. Những chia sẻ vừa rồi chắc hẳn là đã giúp cho rất nhiều các anh chị mà đã quay trở về với Việt Nam và đang làm việc với Techcombank, và giống như một chỗ dựa để cho họ bớt đi những cái lo lắng khi mà mình phải thay đổi rất nhiều cái môi trường của mình. Thế nhưng còn với những người mà đang quan tâm và mong muốn tìm cơ hội để trở về Việt Nam, giống như hai chị có nói ở phần đầu chương trình, đấy là bây giờ cũng đã năm thứ 3 đúng không ạ? Năm 2022, 2023 và 2024, thương hiệu của Techcombank cũng đã nổi tiếng hơn và nhiều các anh chị còn chủ động viết thư và liên hệ để có thể tìm kiếm các cơ hội quay trở về. Vậy nếu như chúng ta có thể nhắn nhủ và chia sẻ với chính những người đang mong muốn trở về đó, thì chúng ta sẽ có những chia sẻ như thế nào ạ? Xin mời chị Minh. Thật ra đối với các bạn mà chưa quyết định dấn thân, thậm chí là còn chưa quyết định xem là có tìm hiểu cơ hội ở Việt Nam hay không, hoặc là nếu mà có cơ hội ở Việt Nam rồi, có cơ hội với Techcombank rồi, đang suy nghĩ là có dấn thân để gọi là đưa ra quyết định hay không, thì lời khuyên của tôi là tại sao không? Why not? Đúng không? Thì lúc nào cũng giữ cho mình một cái tâm thế cởi mở và cân nhắc tất cả các yếu tố để đảm bảo đưa ra quyết định chính xác nhất cho mình. Và cái việc mà để đưa ra quyết định chính xác thì các anh chị phải làm gọi là nghiên cứu, thì đương nhiên rồi, thì có thể làm nghiên cứu bằng cách gọi là tìm hiểu các thông tin được public qua website của Techcombank, thông tin trên LinkedIn, cũng có thể reach out tới rất là nhiều người của Techcombank để mà tìm hiểu trước. Và nếu mà có bất kỳ nhu cầu gì cần đội ngũ của Techcombank chẳng hạn, liên kết các anh chị để mà nói chuyện với những người cùng cảnh ngộ, những người cũng đã trải qua những cái trải nghiệm gọi là chuyển vùng, những cái trải nghiệm quay trở về nước sau rất nhiều năm ở nước ngoài, thì đây cũng là thứ mà chúng tôi rất là sẵn lòng giúp đỡ. Và vì vậy thì chúng tôi hy vọng rằng cái quyết định để các anh chị xem có muốn dấn thân, muốn thử sức với cơ hội hay không, nó chỉ nằm trong tay các anh chị mà thôi, khi có các thông tin hoàn toàn gọi là được cởi mở. Còn đối với các anh chị mà đã chấp nhận lời mời làm việc của Techcombank rồi, hoặc đã và đang làm việc ở Techcombank rồi, thì lời khuyên của tôi dành cho các anh chị là lúc nào cũng sẽ giữ cho mình một cái tinh thần sẵn sàng thích nghi trong mọi tình huống. Bởi vì chúng ta đang sống và làm việc tại Việt Nam, một thị trường mới nổi, và Techcombank cũng là một doanh nghiệp Việt rất là trẻ thôi. Techcombank cũng chỉ vừa mới 31 tuổi. Thật ra đây là một số tuổi không hề nhiều so với ngành tài chính ngân hàng, và vì thế ở trong một thị trường mà luôn vận động, một thị trường luôn phát triển như vậy, thì Techcombank cũng chắc chắn sẽ luôn vận động, luôn luôn phát triển. Và có nhiều thứ chúng ta sẽ không thể kỳ vọng rằng luôn luôn nó sẽ là như vậy, hoặc là những thứ gì chúng ta cảm thấy đúng ngày hôm nay, chúng ta kỳ vọng là nó sẽ phải tiếp tục đúng vào ngày mai nữa. Và nếu chúng ta có được cái tinh thần luôn sẵn sàng thích nghi như thế này, thì tôi nghĩ là các anh chị sẽ phát triển được rất nhanh trong môi trường của Techcombank. Chúng ta đã nhắc nhiều trong những năm trở về trước về câu chuyện là tri thức Việt Nam, chất xám của Việt Nam chảy ra các quốc gia khác. Và những gì mà Techcombank đang làm chính là việc đảo chiều cái dòng chảy về chất xám quay ngược trở về Việt Nam. Vậy thì không nói đâu xa, năm 2024, Mai Trang biết là vừa mới đầu tháng 8 đây thôi, thì chúng ta cũng đã vừa có một Overseas Talent Roadshow ở ngay tại Singapore. Vậy thì Mai Trang tò mò muốn biết là cái không khí đã diễn ra trong 2 ngày đó như thế nào, những phản hồi và sự háo hức của các anh chị ở tại Singapore với chương trình của mình ra sao? Chị Oanh có thể chia sẻ qua trải nghiệm của chị được không ạ? Trước khi mà nói đến cái ngày mà 2 ngày ở tại Singapore ấy, thì tôi cũng có một vài chia sẻ về chương trình Overseas Talent Roadshow của năm 2024. Chương trình Overseas Talent Roadshow của năm 2024 thì có một chút khác biệt so với 4 chương trình đã tổ chức vào năm 2022 và 2023.
Đó là trước đó một tuần thì chúng tôi tổ chức Techcombank Information Day. Tại buổi online này thì chúng tôi có mời một anh giám đốc khối chiến lược và phát triển ngân hàng đến để chia sẻ với các ứng viên, những người đang quan tâm, những anh chị homecomer đang quan tâm đến cơ hội tại Techcombank và quan tâm đến việc quay trở lại Việt Nam làm việc. Tại đó thì chúng tôi chia sẻ về tầm nhìn, sứ mệnh, về giá trị cốt lõi của Techcombank, những gì Techcombank muốn làm trong thời gian tới và những gì Techcombank, những thành tựu mà Techcombank đã đạt được trong những năm vừa qua, và thậm chí là chúng tôi còn zoom in vào những kết quả mà Techcombank đạt được trong 6 tháng đầu năm 2024. Do đó là đối với các ứng viên khi mà đến tham dự tại buổi networking event tại Singapore thì ứng viên đã được trang bị cho mình những cái kiến thức nhất định về Techcombank. Thay vì giống 2 năm trước thì đến đó họ mới biết là Techcombank là ai, Techcombank làm gì, tầm nhìn sứ mệnh của Techcombank ra sao. Do đó thì cái không khí cái buổi ngày hôm đó thì lại như kiểu là những người quen, chúng ta đã biết nhau rồi, chúng ta gặp mặt nhau rồi và chúng ta đã được nghe chia sẻ về Techcombank rồi, và những cái câu hỏi của những ứng viên tại chính buổi networking event đó đặt ra thì rất là sâu. Họ tìm hiểu rất kỹ về định hướng kinh doanh của Techcombank như thế nào, họ tìm hiểu về môi trường văn hóa làm việc, họ đặt những cái câu hỏi rất là sâu sắc về Techcombank, và từ đó thì tôi nghĩ rằng là chính cái buổi networking event đó thì lại cung cấp cho họ nhiều thông tin hơn, nơi mà thậm chí có những người chia sẻ với tôi là gì, em không nghĩ là CEO của Techcombank đến tham dự một buổi networking event như thế này đâu ạ. Và từ đó họ được chia sẻ trực tiếp bởi người lãnh đạo cấp cao của Techcombank về Techcombank. Do đó là cái không khí của ngày hôm đó thì sau đó thực ra thì chúng tôi cũng có bài survey xem là độ hài lòng của những người tham dự cái networking event đấy như thế nào, thì hầu hết mọi người đều dành những lời khen cho Techcombank về sự chu đáo cũng như là về những thông tin mà Techcombank mang đến Singapore. Vậy thì trong 2 ngày vừa qua, đầu tháng 8 ở tại Singapore thì chúng ta có ghi nhận được những cái con số cụ thể như thế nào về sự quan tâm của các anh chị tại Singapore không ạ? Trước tiên là tôi phải nói về cái thời gian mà chúng tôi đã bắt đầu kickstart là chiến dịch này trong năm 2024, thì bắt đầu từ cuối tháng 4 đầu tháng 5, và có khoảng tầm hơn 2 tháng để mọi người bắt đầu tìm kiếm và nói chuyện với cả các anh chị homecomer ở tại Singapore. Thì trong khoảng hơn 2 tháng đó thì chúng tôi thu hút được hơn 1.000 các anh chị homecomer ở Singapore có được giới thiệu về chương trình này, và trong đó thì có khoảng tầm hơn 300 người là quan tâm và muốn tham dự vào sự kiện của Techcombank tại Singapore. Thì tuy nhiên thì bởi vì là trong các anh chị đó quan tâm thì có những người thì có định hướng là muốn quay trở về Việt Nam làm việc ngay lập tức trong khoảng thời gian khoảng 3 đến 6 tháng. Có những người thì có dài hơi hơn, có kế hoạch dài hơi hơn, bởi vì như chia sẻ của tôi trước mọi người phải nghĩ đến câu chuyện gia đình, bạn đời, rồi công việc chuyển đổi như thế nào. Thì có những người họ cũng phải 1 năm, 2 năm, thậm chí là xa hơn để quay trở về Việt Nam. Thì đối với Techcombank bởi vì sự kiện mà chúng tôi tổ chức ở tại Singapore thì chúng tôi muốn mang đến một cái không khí đầm ấm và được chia sẻ nhiều nhất tới những người tham dự tại sự kiện. Thế nên là đầu tiên chúng tôi cũng chỉ có định là mời khoảng tầm 40-50 anh chị đến thôi. Tuy nhiên là cái số lượng quan tâm và số lượng mà mong muốn quay trở về Việt Nam sớm thì nhiều hơn kỳ vọng của chúng tôi. Và tại buổi hôm đó thì chúng tôi có khoảng gần 70 người tham dự và nói chuyện với chính ban lãnh đạo của Techcombank trong ngày hôm đó. Và năm nay thì Mai Trang biết là ngoài Singapore thì chúng ta cũng sẽ còn một điểm đến nữa trong tháng 9 ở tại Vương quốc Anh. Vậy thì tại sao mà chúng ta lại chọn Singapore và Anh Quốc là 2 điểm đến của Overseas Talent Roadshow trong năm nay ạ? Đầu tiên nhìn lại năm 2022, Singapore và Vương quốc Anh cũng là 2 nước đầu tiên mà Techcombank quyết định đặt chân đến. Và trong năm đó thì tại 2 đất nước này chúng tôi cũng tuyển được rất nhiều nhân tài xuất sắc, những người đã về Techcombank làm việc và cũng có những đóng góp nhất định với tổ chức. Chính vì lý do đó mà chúng tôi sau khi nhìn lại một chặng đường đã đi qua, nhìn lại về những nhân tài chúng tôi engage, và chúng tôi cũng thấy rằng là những nhân sự này khi mà vào Techcombank thì có những cái sự phù hợp nhất định về mặt văn hóa. Có thể là ở Singapore thì là đất nước châu Á duy nhất mà Techcombank lựa chọn để đến, thì tại đó thì sẽ có những cái phong cách làm việc cũng như là môi trường làm việc cũng có của người châu Á. Thế nên là mọi người cũng cảm thấy sự phù hợp, và rất nhiều anh chị từ Singapore trở về và họ thấy rằng là họ cũng không thấy sự khác biệt gì lắm giữa làm việc tại Techcombank và làm việc tại Singapore. Và đó chính là một trong những lý do mà chúng tôi quyết định là quay trở lại Singapore. Còn đối với Vương quốc Anh
Đúng không ạ? Vương quốc Anh thì như các bạn đã biết là trung tâm tài chính hàng đầu của châu Âu, nơi mà không chỉ những người làm việc ở châu Âu, không chỉ những người làm việc ở Vương quốc Anh, mà những người làm trong ngành tài chính của toàn châu Âu có thể tập trung vào đó. Và đấy cũng là một cái trung tâm mà nơi mà chúng tôi tuy tổ chức networking event ở đó, nhưng chúng tôi có thể mời rất nhiều các anh chị ở các đất nước khác ở châu Âu đến và tham dự. Từ đó chúng tôi cũng mở rộng hơn, không chỉ là ở Vương quốc Anh và còn các nước khác ở châu Âu nữa. Và với đúng cái tinh thần của Techcombank là vượt trội hơn mỗi ngày, thì em nghĩ rằng có thể cứ qua mỗi năm chúng ta cũng sẽ có những kỳ vọng mới, và những cái kỳ vọng mới sẽ phù hợp hơn với định hướng kinh doanh của Techcombank trong hàng năm. Vậy thì với năm nay thì sao ạ? Đặc biệt là trong tháng 9 tới đây tại Vương quốc Anh thì Overseas Talent Roadshow sẽ đặt ra những kỳ vọng gì cho các ứng viên của mình ạ? Thực ra đối với kỳ vọng của Techcombank về Overseas Talent Roadshow cũng như là các anh chị Homecomers thì chưa bao giờ thay đổi. Chúng tôi luôn luôn tìm kiếm những ứng viên mà có những cái kiến thức, kỹ năng mà thị trường Việt Nam khan hiếm, giúp Techcombank có thể thực thi chiến lược của mình trong những năm sắp tới. Tuy nhiên có một điều mà chúng tôi năm nay muốn nhấn mạnh hơn, muốn tập trung hơn, đó là chúng tôi đặt trọng tâm chất lượng hơn số lượng. Và chúng tôi luôn luôn mong muốn tìm kiếm và làm rõ nét hơn nữa những ứng viên mà có những DNA của Techcombank, những người mà có khát vọng, mong muốn quay trở về Việt Nam làm việc, quay trở về Techcombank để đóng góp cho Techcombank, và những người có tinh thần trách nhiệm cao và cam kết với những gì mình đã đặt ra. Còn chị Nguyên thì sao ạ? Thì như lúc nãy tôi cũng đã chia sẻ về việc là trong những năm sắp tới Techcombank sẽ bắt đầu dấn thân đi tìm lời giải để xây dựng hệ sinh thái. Bởi vì vậy mà chúng tôi sẽ thông qua hai roadshow ở Singapore và UK sắp tới cũng rất là muốn tìm được các ứng viên hoặc là đã có kinh nghiệm và trải nghiệm xây dựng hệ sinh thái ở các quốc gia đang phát triển rồi, hoặc là sẽ có những cái tâm thế rất là cởi mở và sẵn sàng tiếp nhận thách thức và cảm thấy rất là được truyền cảm hứng trong câu chuyện xây dựng dẫn dắt hệ sinh thái này của Techcombank. Quả thật là những hình dung đã cụ thể rồi, và mong muốn tiếp theo đó chính là có thể truyền được thông điệp này tới rất nhiều các anh chị ở trên toàn cầu. Và các anh chị nếu như được truyền động lực, cảm thấy mình là một người rất phù hợp với những văn hóa của Techcombank và sẵn sàng có thể quay trở về để cống hiến cho Việt Nam nói chung và Techcombank nói riêng, thì vì sao mà chúng ta lại không đăng ký, đúng không ạ? Tiếp theo sau đây thì Mai Trang được biết sẽ là vào ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 9 tại Vương quốc Anh, một chương trình Overseas Talent Roadshow, và Mai Trang tin chắc là sẽ có rất nhiều các thông tin để cho các anh chị có thể tìm hiểu và cũng sẽ tìm được những cơ hội mới dành cho chính mình ở tại quê hương Việt Nam. Chúng tôi có để một cái đường link ở ngay phía dưới để các anh chị có thể tìm hiểu thêm về chương trình Overseas Talent Roadshow ở tại Vương quốc Anh vào ngày mùng 6, mùng 7 tháng 9 tới đây. Thì các anh chị hãy kéo xuống phía bên dưới phần mô tả để tìm đường link này. Và tới đây thì Mai Trang cũng xin được gửi lời cảm ơn tới chị Thảo Nguyên và chị Thúy Oanh đã cùng dành thời gian với podcast ngày hôm nay. Một tập mà Mai Trang cũng được truyền cảm hứng rất nhiều với những cái góc nhìn của Techcombank trong việc cùng trân trọng, cùng đầu tư cho những nhân tài để giúp cho không chỉ ngành ngân hàng mà toàn ngành cũng như là đất nước Việt Nam của chúng ta có được những nấc thang mới, những sự vượt trội mới. Xin được cảm ơn cả hai chị cùng với những chia sẻ ngày hôm nay ạ. Và thưa quý vị khán giả, nếu như quý vị cảm thấy yêu thích tập trò chuyện ngày hôm nay thì quý vị đừng quên hãy nhấn nút đăng ký cũng như để lại những bình luận ở phía bên dưới. Quý vị cũng có thể đặt câu hỏi liên quan tới chương trình Overseas Talent Roadshow ở phía phần bình luận, và chúng tôi cũng sẽ trả lời những bình luận đó để có thể cung cấp nhiều nhất những thông tin dành tới cho quý vị khán giả. Quý vị cũng có thể xem lại cuộc trò chuyện này ở trên các nền tảng của Techcombank bao gồm YouTube và Spotify. Một lần nữa cảm ơn quý vị. Xin chào và xin hẹn gặp lại trong những tập The Pioneer Podcast tiếp theo.